Omega 3 Fish Oil Trio được chiết xuất từ 100% dầu cá tinh khiết, bổ sung DHA, EPA hàm lượng cao, mang đến các công dụng tuyệt vời cho sức khỏe bé yêu. Cụ thể như tăng cường thị lực, giúp mắt sáng tinh anh cùng trí thông minh và khả năng ghi nhớ tuyệt vời. Hỗ trợ điều trị chứng rối loạn phát triển hành vi, chậm phát triển hành vi ở trẻ nhỏ do thiếu hụt Omega 3, DHA và EPA. Cải thiện sức khỏe tim mạch, giảm cholesterol toàn phần, cholesterol xấu. Đây là các nguyên nhân chính gây sơ vữa động mạch cho trẻ nhỏ trong tương lai. Sản phẩm giúp trẻ phát triển thể chất toàn diện, da dẻ hồng hào, ăn ngon miệng, hấp thụ chất dinh dưỡng tốt nhất. Thêm vào đó, mỗi viên Omega 3 Fish Oil Trio được tạo hình chú cá ngộ nghĩnh cùng tinh chất bên trong dạng siro, mùi vị trái cây tự nhiên, không còn mùi tanh như dầu cá thông thường, giúp bé dễ ăn hơn. Omega 3 Fish Oil Trio của Nature's Way là lựa chọn tuyệt vời cho sự phát triển trí não và giác quan của trẻ.